thằng hút đại khổ về, đại thụ về, thằng hút nhà, chỗ nhà hút hết trơn rồi, thì hút cái tài của lộc tiền tài vào hết á, làm ăn hút tài đó, ở nhà hút á, trên nhà hút đây mà hút cổ thụ à, đây không biết bao nhiêu luôn. Để cũng tôm lặn cẩn thận đó. Ở thằng nó lựu đó nè. Bầu lên mới rút nổi ra.